vùng đất hoang dã nơi sự sống và cái chết diễn ra từng giây. Tại đây, những cuộc chiến sinh tồn khốc liệt giữa sư tử, báo ghê pa, linh cẩu, chó rừng và đà điểu không bao giờ dừng lại. Chào mừng đến với cuộc chiến vùng đất hoang dã châu Phi. Khu bảo tồn nằm ẩn mình ở rìa phía tây của Kruger, một khu bảo tồn nơi thiên nhiên hoang dã hít thở tự do. Tại đây, dòng sông San và Sabi khắc họa sự sống trên vùng đất, nuôi dưỡng vô số sinh vật trong vòng tay của chúng. Những ngọn cỏ cao đung đưa thì thầm những bí mật được gió châu Phi mang đi khắp đồng bằng bất tận. Trong Sabi-san, những loài săn mồi lang thang không bị cản trở. Câu chuyện của chúng được khắc ghi trên đất và sự tĩnh lặng. Hàng thập kỷ bảo vệ đã xây dựng nên một mối liên kết giữa con người và động vật không giống bất kỳ nơi nào khác trên trái đất. Những đêm ở Sabi-san tràn ngập tiếng thì thầm, tiếng gầm gừ và âm nhạc của những sinh vật hoang dã. Mỗi âm thanh kể một câu chuyện về những kẻ săn mồi bị săn đuổi và sự cân bằng mong manh giữa chúng. Nơi những dòng sông khắc họa cuộc sống và mỗi bóng hình đều ẩn chứa một câu chuyện. Bình minh ló dạng, đường chân trời nhuộm vàng khi thảo nguyên bừng sức sống. Bên dưới những bụi cây, một đàn sư tử nằm nghỉ ngơi, bộ lông nâu vàng hòa quyện với bụi đất. Những con sư tử cái nằm cạnh nhau, mắt nhắm hờ, nhưng vẫn dõi theo từng chuyển động tinh tế trên cỏ. Chúng là hiện thân của sức mạnh, trí tuệ và những mối liên kết gia đình bền chặt, trải dài qua nhiều thế hệ sinh tồn trong tự nhiên. Trong bầy, sự gần gũi chính là sự sinh tồn, gắn kết chúng lại với nhau trước những thử thách của thiên nhiên. Mỗi ánh nhìn, mỗi cái thúc nhẹ đều mang theo một ngôn ngữ ngầm chỉ có bầy mới hiểu được. Ở đây, sư tử không chỉ sống, chúng viết nên lịch sử bằng sự hiện diện kiêu hãnh, kiên cường của mình. Chúng là linh hồn của vùng đất, là nhịp đập của thảo nguyên và là niềm kiêu hãnh hoang dã của thiên nhiên. Bình minh tràn ngập trên bãi cát Sabi, phủ lên thảo nguyên một màu vàng nóng chảy dưới bầu trời đang thức giấc. Bầy sư tử chậm rãi chuyển động, tắm mình trong ánh sáng dịu nhẹ, xuyên qua những tán cây. Tình cảm tuôn trào qua những cái liếm láp tinh tế, những cái vuốt ve và những tiếng gầm gừ sâu lắng, trấn an giữa các thành viên trong gia đình. Mối liên kết này là sức mạnh lớn nhất của chúng, gắn kết chúng lại với nhau qua cả chiến thắng lẫn bi kịch. Sau khoảnh khắc tĩnh lặng cuối cùng, chúng vươn lên với vẻ duyên dáng tự nhiên. Mỗi bước đi đều thận trọng, cơ bắp cuộn tròn dưới lớp lông bóng mượt, bàn chân im lặng. Đôi mắt màu hổ phách của chúng dán chặt vào một đàn trâu rừng đang gặm cỏ bên bờ sông. Lũ trâu rừng ngẩng đầu lên, tai giật giật trước sự tiếp cận lặng lẽ. Bản năng kéo chúng lại gần nhau hơn, tạo thành một bức tường sừng và cơ bắp sống động.
Đây không phải là một cuộc săn dễ dàng. Trâu rừng rất nguy hiểm, khi tụ tập, nguy hiểm hơn hầu hết các con mồi khác. Bầy sư tử tiếp tục di chuyển, tìm kiếm cơ hội tấn công. Bầy trâu rừng không hề lơ là cảnh giác. Chúng liên tục quan sát chuyển động của sư tử. Con sư tử liên tục len lỏi tìm kẽ hở trong đàn trâu rừng. Cuộc đấu trí căng thẳng giữa kẻ săn mồi và con mồi. Con trâu rừng trưởng thành không hề tỏ ra sợ hãi. Ngược lại, hành động của nó là một thách thức đối với sư tử. Con sư tử cái dừng lại, tính toán tỷ lệ cược, đọc vì từng cử động và chuyển động của con mồi. Rồi bất ngờ, sự căng thẳng bùng nổ như dây cung bị kéo căng. Một con trâu rừng khổng lồ lao về phía trước, cơ bắp cuồn cuộn, sừng nhắm bắn với độ chính xác chết người. Cú va chạm thật tàn khốc, đập vào da thịt bằng một sức mạnh ghê rợn không thể ngăn cản. Trong khoảnh khắc, cơ thể cô lơ lửng trên không trung, nổi bật trên nền trời buổi sáng nhợt nhạt. Con sư tử cái bị thương nằm bất động, hơi thở dồn dập, sự sống dần tan biến vào lòng đất. Bình minh ngày mai có thể mang đến một trận chiến khác, một thất bại khác, một cơ hội khác để chứng tỏ sức mạnh. Hiện tại, bầy sư tử đang nghỉ ngơi, bụng no căng, tinh thần tạm thời được thư thái. Ánh nắng ban mai nhẹ nhàng xuyên qua tán lá, nhuộm vàng đồng cỏ. Bầy sư tử thức dậy sau giấc ngủ dài đêm dài, duỗi những chân tay nặng trĩu vì ngủ. Tiếng ngáp và tiếng lăn lộn uể oải lan tỏa khắp đàn như một nghi thức buổi sáng. Chúng xoa đầu, gặm tai và đùa nghịch đập đuôi nhau. Bên dưới sự dịu dàng này là tia lửa của một kẻ săn mồi, luôn sẵn sàng bùng cháy mà không báo trước. Sự thư giãn tan biến khi mục đích bắt đầu, cuộc săn sắp bắt đầu. Ánh mắt chúng hướng về đàn ngựa vằn xa xa, đang gặm cỏ yên bình dưới ánh nắng ban mai. Từng con một, những bóng vàng óng len lỏi vào đám cỏ cao. Bước chân của chúng lặng lẽ, mỗi chuyển động đều nhịp nhàng, mỗi hơi thở đều hòa nhịp với tiếng gió thì thầm. Một con ngựa vằn đột nhiên ngẩng đầu lên, tai vẫn lên, lỗ mũi phập phồng báo động. Bầy ngựa tản ra, đập xuống đất trong cơn hoảng loạn. Bầy sư tử dừng lại, đánh giá lại, không muốn lãng phí năng lượng vào một cuộc rượt đuổi theo kiểu phong kiến. Bầy vòng rộng, chúng hòa vào một sườn khác của vùng đất trống. Bầy ngựa vằn nghĩ rằng nguy hiểm đã qua, lại cúi đầu gặm cỏ. Bầy sư tử lại tiến đến gần, lặng lẽ len lỏi giữa biển xanh đang đung đưa. Con đầu đàn vẫy đuôi ra hiệu. Thời khắc đã đến.
Một con sư tử cái lao về phía trước, móng vuốt xé toạc mặt đất khi cơ thể nó biến thành một quả tên lửa vàng. Con sư tử cái khóa chặt mục tiêu đã chọn, thu hẹp khoảng cách với độ chính xác không ngừng nghỉ. Với cú lao cuối cùng, nó nhảy vọt lên, cơ thể nó va vào con ngựa vằn đang sải bước. Bữa tiệc đã bắt đầu. Hàm răng sắc nhọn xé, thịt tươi, máu nhuộm đỏ bộ lông vàng óng. Tiếng gầm chiến thắng vang vọng khắp đồng bằng, khẳng định khoảnh khắc này là của chúng. Cuộc săn này không chỉ là một bữa ăn, nó là minh chứng cho sự phối hợp, kiên nhẫn và sức mạnh. Nằm ở phía đông bắc Nam Phi là một vương quốc ẩn giấu, nơi thiên nhiên hoang dã thở tự do vượt ra ngoài ranh giới của con người. Khu bảo tồn tư nhân này giáp với vườn quốc gia Kruger, tạo thành một trong những khu bảo tồn động vật hoang dã liên tục lớn nhất châu Phi. Không có hàng rào nào ở đây, chỉ có thiên nhiên nguyên sơ, bầu trời bao la và các sinh vật di chuyển theo nhịp điệu sinh tồn cổ xưa. Địa hình thay đổi đáng kể. Bờ sông xanh tươi dần biến thành savanna khô cằn và những khu rừng rậm rạp bí ẩn. Sông Sabi và sông Seine uốn lượn qua đất liền, nuôi dưỡng mọi thứ trên đường đi của chúng, những mạch sống của vùng hoang dã. Những dòng nước này thu hút mọi thứ, từ những con báo lén lút đến những đàn trâu rừng. Mỗi loài đều tìm kiếm sự sống theo cách riêng của mình. Sabi Sen nổi tiếng thế giới với quần thể báo dày đặc, những kẻ săn mồi khó nắm bắt được, tạo nên bởi quá trình tiến hóa. Mỗi con báo đều độc đáo, có lãnh thổ riêng, thông minh và sống rất đơn độc. Chúng gây ra nỗi sợ hãi và sự tôn trọng trên khắp vùng đất. Mỗi xác chết nuôi sống hàng chục con. Ở Sabi Sen, cái chết tiếp thêm sức sống theo những cách vừa tàn khốc vừa đẹp đẽ. Về đêm, luật lệ thay đổi. Bóng tối che phủ cả kẻ săn mồi lẫn con mồi trong sự bí ẩn như nhau. Hoang dã không biểu diễn, nhưng nó hé lộ cho những ai đủ kiên nhẫn để lắng nghe, để quan sát. Khi một ngày mới bắt đầu, sự sống lại trỗi dậy. Một sự đổi mới liên tục được sinh ra từ những nhịp điệu cổ xưa. Xa xa phía trước, những con linh dương từ sáng sớm lại gặm cỏ, tản ra rải rác trên cánh đồng lấp lánh. Nó hạ thấp người cho đến khi bụng chạm vào đất ẩm, cơ bắp cuộn lại như dây cung căng. Trong chớp mắt, nó lao về phía trước, chân đạp đồng bộ, bùn và nước bắn tung tóe phía sau. Con linh dương hoảng hốt bỏ chạy, nhưng một con trượt chân trên mặt đất ướt, mất đà quý giá. Một cú cắn nhanh gọn vào cổ họng đã kết thúc cuộc vật lộn dưới ánh chiều tà đang dần tắt. Mẹ nó ngồi gần đó nhìn chúng ăn, cơn đói của nó dịu đi bởi sự nhẹ nhõm và tự hào. Bữa ăn nhỏ trước đó chỉ đủ cho lũ con no nề, khiến bụng báo mẹ đau nhói vì trống rỗng. Cơn đói cồn cào khắp cơ thể, một lời nhắc nhở không ngừng rằng sống sót đồng nghĩa với việc mạo hiểm tất cả mọi thứ một lần nữa. Một tiếng gọi nhẹ nhàng triệu hồi những người bạn đồng hành nhanh nhẹn nhất, đáng tin cậy nhất của cô từ trong nhóm đang tản mát.
Chúng lên đường về phía đồng cỏ gần môi trường sống của thú hoang dã, nơi những con mồi lớn hơn thường lang thang. Không khí nồng nặc mùi bụi, cỏ và mùi xạ hương thoang thoảng của động vật ăn cỏ. Đi chuyển thấp xuống, chúng hòa mình vào đám cỏ cao, biến mất như những cái bóng giữa. Đồng đội của cô cũng tham gia. Một vệt mờ những cơ bắp lốm đốm lướt qua bụi và gió về phía mục tiêu đã chọn. Con báo mẹ bận nhảy, đáp xuống cao, hàm khóa chặt quanh chiếc cổ dày và vạm vỡ. Con linh dương đầu bò vùng vẫy và vặn vẹo, nhưng mọi lối thoát đều bị chặn lại bởi một vệt mờ những cơ thể lốm đốm. Trong một nhịp tim, những con báo đốm đông cứng lại, thở hổn hển, mắt dán chặt vào chiến lợi phẩm đã rơi xuống. Đồng cỏ trải dài bất tận, không mang lại chút an ủi nào, chỉ có nhịp điệu của sự sống và cái chết. Mặt trời lặn thấp, phủ bóng dài lên vùng đất, đã chứng kiến cả chiến thắng lẫn bi kịch. Sự tĩnh lặng bao trùm chân trời, chỉ bị phá vỡ bởi tiếng thì thầm của cỏ đung đưa trong làn gió chiều nhẹ nhàng. Bụi ngay lắng xuống, mang theo những ký ức mờ nhạt về những cuộc đấu tranh khốc liệt dưới bầu trời châu Phi khắc nghiệt. Những vết thương hữu hình và ẩn dấu vẫn còn như những dấu vết thầm lặng của những trận chiến, sẽ không bao giờ bị lãng quên. Chất chứa những câu chuyện chưa kể, một sự bình yên mong manh sau cơn bão. Vùng đất hít thở những nhịp điệu chậm rãi, như thể đang than khóc và tưởng nhớ trong cùng một hơi thở. Những vệt mờ nhạt dẫn vào hoàng hôn, mang theo gánh nặng của sự sống còn vào một ngày bất định khác. Trên những đồng bằng rộng lớn, khô cằn của Savannah châu Phi, nơi ánh nắng mặt trời sưởi ấm, từng ngọn cỏ và sự sống luôn đối mặt với cái chết. Một sinh vật cao lớn bước đi thanh thoát, nhưng ẩn chứa một ánh mắt giết chóc. Chim Sagittarius serpentarius. Diều thư ký là một loài chim săn mồi đặc biệt với dáng vẻ của một quý tộc châu Âu thế kỷ 17 và khả năng tấn công như một võ sĩ quyền Anh. Cao tới 1-2 mét, chúng có đôi chân dài và khỏe đến mức có thể giết chết một con rắn chỉ bằng một cú đánh. Bộ lông xám nhạt, đầu nhỏ và màu đen thẳng đứng, mềm mại sau cổ gợi nhớ đến những thư ký hành chính thời xưa, do đó mới có tên là diều thư ký. Mặc dù có sải cánh gần 2 mét, diều thư ký hiếm khi bay. Chúng dành phần lớn thời gian trên mặt đất, lang thang tìm kiếm con mồi dưới cái nắng thiêu đốt. Với đôi chân dài, khỏe và dáng đi nhanh nhẹn, nhẹ nhàng, chim thư ký có thể bao phủ một vùng lãnh thổ rộng lớn mà không tốn nhiều năng lượng, một chiến lược thông minh để thích nghi với khí hậu khắc nghiệt của thảo nguyên. Không giống như hầu hết các loài chim khác, sợ rắn, chim thư ký coi rắn là một trong những nguồn thức ăn ưa thích của mình. Chúng không quan tâm rắn có độc hay không, lớn hay nhỏ. Chim thư ký sinh ra để đối đầu với rắn và đã tiến hóa để làm điều đó cực kỳ hiệu quả.
Chim thư ký không phải là loài săn mồi to lớn hay hung dữ nhất, nhưng nhờ sự chính xác, trí thông minh và khả năng chiến đấu, chúng đã trở thành nỗi kinh hoàng đối với loài rắn. Trong một thế giới mà rắn gieo rắc nỗi sợ hãi, chim thư ký là biểu tượng của lòng dũng cảm và sức mạnh, những kỵ sĩ thực thụ của thảo nguyên châu Phi. Trong cái nóng khô cằn của sa mạc ở Tây Nam Hoa Kỳ, nơi đất nứt nẻ và cỏ khô như rơm cháy, một loài vật nhỏ bé nhưng quyết đoán lướt đi với tốc độ đáng kinh ngạc. Nó không phải là một loài săn mồi hung dữ, mà là một loài chim. Chim chạy đường dài, hay còn gọi là chim chạy đường dài, không chỉ là biểu tượng văn hóa quen thuộc của bang New Mexico, mà còn là một trong những loài chim săn rắn hiệu quả nhất trong thế giới tự nhiên. Chim chạy đường dài có tên khoa học là Geocortex californianus. Đây là một loài chim thuộc họ cù với thân hình nhỏ nhắn, gọn gàng, đuôi dài và đôi chân đặc biệt phát triển. Không giống như các loài chim khác bay lượn trên bầu trời, chim chạy đường dài thích ở trên mặt đất. Điều này khiến đôi chân của chúng trở thành một vũ khí lợi hại, khỏe, dài, nhanh nhẹn và nhanh đến mức có thể đạt tốc độ 32 km/h, đủ để bắt được nhiều loài bò sát và côn trùng đang cố gắng trốn thoát. Mỗi bước chân của chim chạy đường dài là minh chứng cho sự thích nghi hoàn hảo của chúng với môi trường sa mạc, cơ thể nhẹ, giúp giảm mất nước. Bộ lông sẫm màu hấp thụ ánh nắng mặt trời vào buổi sáng sớm, và hành vi của chúng giúp tiết kiệm năng lượng để đối phó với khí hậu khắc nghiệt. Không phải ngẫu nhiên mà người dân New Mexico lại chọn loài chim này làm biểu tượng cho tiểu bang. Chim chạy đường dài là hình ảnh sống động của sự kiên cường, thông minh và tinh thần vượt qua những thử thách khắc nghiệt nhất mà thiên nhiên đặt ra. Giữa trưa hè oi ả, trên mặt đất đỏ bụi bặm của sa mạc Chihuahua, một con rắn đuôi chuông vẫy đuôi với nhịp điệu nham hiểm. Từ xa, chim chạy đường dài xuất hiện, không hề tỏ ra sợ hãi. Cảnh tượng đó không chỉ là một ngôi nhà, đó là một minh chứng hoàn hảo cho bản năng, kỹ năng và sự tự tin. Một sinh vật nhỏ bé giữa sa mạc đã đánh bại kẻ giết người khét tiếng bằng sức mạnh riêng của nó. Trong tự nhiên, rắn từ lâu đã là biểu tượng của cái chết lặng lẽ, lạnh lẽo, nhanh nhẹn và được trang bị vũ khí tối thượng nọc độc.
Nhưng trên khắp mọi vùng lãnh thổ thù địch, từ sa mạc khô cằn đến rừng rậm, đồng cỏ châu Phi và đồng bằng Bắc Mỹ, chúng ta thấy rằng nọc độc không phải lúc nào cũng là sức mạnh tối thượng. Khi ánh sáng mặt trời bị che khuất bởi những ngọn cây rậm rạp, khi mặt đất khô cằn nứt nẻ của sa mạc chỉ còn lại dấu vết của gió, và khi những đồng cỏ rộng lớn chìm trong yên lặng, thì đó là lúc một vương quốc khác bắt đầu thức tỉnh. Chúng không phải là những con sư tử gầm rú hay những con voi khổng lồ, mà là những sinh vật không chân trường đi lặng lẽ qua cỏ và lá khô. Những cái bóng dài ngoằn ngoèo của chúng đôi khi chỉ là một bóng mờ tối tăm, đôi khi là một cơn ác mộng sống động. Chúng là những con rắn độc. Hơn 3 loài, mỗi loài có vũ khí, tốc độ, khả năng ngụy trang, nọc độc chết người, hoặc sự kiên nhẫn tàn nhẫn riêng. Chúng là những kẻ giết người máu lạnh, nhưng đồng thời chúng cũng là biểu tượng thiêng liêng trong nhiều nền văn hóa, từ sự tái sinh đến cái chết đột ngột. Giữa khu rừng khô cằn ở miền Nam châu Phi, một cái bóng lướt qua thảm cỏ như lưỡi dao cạo. Nó không phát ra tiếng động, nhưng chuyển động của nó khiến tất cả các loài chim đều ngừng hót. Rắn mamba đen là loài rắn nhanh nhất thế giới, có khả năng đạt tốc độ hơn 20 km/h. Chúng dài tới 3 mét. Chúng có dây thần kinh rất nhạy cảm và nọc độc của chúng thuộc loại nguy hiểm nhất. Chỉ cần 25 mg mỗi hộp là đủ để giết chết một người trong vòng chưa đầy 1 giờ. Nhưng ngày nay, chúng không phải là kẻ săn mồi duy nhất. Một con mangut xuất hiện từ những bụi cây với đôi mắt sắc như dao và một cơ thể nhỏ bé nhưng vô cùng nhanh nhẹn. Chúng là một trong số ít loài động vật có khả năng miễn dịch một phần với nọc độc thần kinh của rắn, nhờ cấu trúc đặc biệt của thụ thể acetylcholine. Con rắn mamba đen ngẩng đầu và thè lưỡi ra đầy đe dọa. Con cài mangot không hề lùi bước. Nó gầm gừ khe khẽ và khom người như một chiến binh thực thụ. Cuộc đối đầu bắt đầu.
Cuối cùng, kẻ từng là biểu tượng của cái chết trong rừng rậm châu Phi nằm bất động dưới nành vuốt của kẻ thù nhỏ bé. Chiến thắng không phải lúc nào cũng thuộc về kẻ mạnh nhất. Đôi khi nó thuộc về kẻ dũng cảm và thích nghi nhất. Giữa những bãi cát nóng bỏng ở Bắc Phi, nơi nhiệt độ ban ngày có thể lên tới 50°C và ban đêm thì lạnh cóng, mọi sự sống đều phải thích nghi hết mức để tồn tại. Trong môi trường khắc nghiệt này, một loài vật nhỏ bé dường như quá yếu đuối để sinh tồn, lại âm thầm thống trị màn đêm. Cáo sa mạc Fennec Fox bobseda. Với đôi tai khổng lồ, gần bằng đầu, cáo Fennec không chỉ nổi bật về ngoại hình mà còn bởi khả năng thích nghi với điều kiện sống khắc nghiệt. Đôi tai to lớn này giúp chúng tản nhiệt, làm mát cơ thể và trên hết là khuếch đại âm thanh, cho phép chúng phát hiện ra các loài bò sát và côn trùng sâu dưới cát. Đây chính là vũ khí bí mật để săn mồi trong bóng tối của chúng. Cáo Fennec có thân hình nhỏ bé, chỉ nặng từ 1 đến 1,5 kg, nhưng lại cực kỳ nhanh nhẹn và yên lặng. Lòng bàn chân của chúng có một lớp lông dày, giúp chúng di chuyển nhẹ nhàng trên cát nóng mà không phát ra tiếng động. Ban ngày, chúng ngủ trong hang để tránh nắng. Ban đêm, chúng lướt nhẹ nhàng trên những cồn cát như những cái bóng, theo dõi con mồi bằng khứu giác và thính giác nhạy bén. Mặc dù chủ yếu ăn côn trùng, thằn lằn và chim nhỏ, cáo Fennec cũng săn rắn nhỏ, đặc biệt là các loài bò sát có nọc độc với kích thước phù hợp, chẳng hạn như rắn sừng sa mạc. Thay vì lao vào cuộc chiến trực diện như cáo Manguitos hay cáo Thư Ký, cáo Fennec sử dụng chiến thuật ẩn nấp, tiếp cận từ phía sau và cắn nhanh, chính xác vào con mồi. Cổ rắn, điểm yếu nhất của nó. Nhờ kích thước nhỏ bé và tốc độ tuyệt vời, chúng giảm thiểu rủi ro và hoàn toàn tránh tiếp xúc với đầu rắn độc. Điều làm nên sự đặc biệt của Fennec không phải là sự hung dữ, mà là trí thông minh và sự im lặng đáng sợ của nó. Trong một thế giới mà kẻ mạnh thường dùng đến vũ lực, Fig sử dụng sự nhanh nhẹn, thận trọng và chiến lược của mình để sống sót và thậm chí đánh bại những kẻ thù nguy hiểm hơn chính nó rất nhiều. Yên lặng, nhỏ bé, nhưng không bao giờ bỏ cuộc, đó chính là bản sắc của loài cáo sa mạc. Một chiến binh nhỏ bé giữa biển cát, nơi mỗi bước chân là một quyết định sống còn, và mỗi ngôi nhà là minh chứng cho trí thông minh thích nghi tuyệt vời của thiên nhiên. Khi nói đến những loài động vật dũng cảm không sợ kẻ thù, dù là rắn độc, trăng khổng lồ hay một đàn ông hung dữ, trong thế giới động vật chỉ có một cái tên nổi bật, lưỡng mật, Mellibora capensis. Mặc dù không có thân hình to lớn
hay sức mạnh cơ bắp vượt trội, loài động vật nhỏ bé này lại nổi tiếng với tinh thần chiến đấu không ngừng nghỉ, khiến ngay cả những kẻ săn mồi đáng sợ nhất cũng phải đắn đo trước khi tấn công. Lưỡng mật ong sống chủ yếu ở châu Phi và một số vùng châu Á, trong các khu rừng rải rác, đồng cỏ và bán sa mạc. Cơ thể chúng đơn giản, chắc nịch và khỏe mạnh, với chiều dài từ 60 đến 70 cm. Nhưng bên dưới, lớp lông đen bạc là một hệ thống thích nghi phi thường với cuộc sống đầy nguy hiểm. Một trong những đặc điểm đáng chú ý nhất của chúng là lớp da dày, đàn hồi và gần như kháng nọc độc. Khi bị rắn độc như rắn hổ mang hoặc mamba cắn, tatu mật ong có thể tạm thời bất tỉnh, nhưng chúng sẽ nhanh chóng hồi phục trong vòng vài phút nhờ cơ chế sinh học kháng nọc độc tuyệt vời. Hơn nữa, loài này sở hữu hàm răng sắc nhọn, móng vuốt cong khỏe, cũng như tốc độ phản ứng và sự nhanh nhẹn hiếm có ở các loài ăn thịt nhỏ. Chúng có thể nhanh chóng xoay người để thoát khỏi sự tấn công hoặc vết cắn ngay cả khi bị rắn hoặc trăng Nam Mỹ tóm lấy. Với bản năng sinh tồn cao, lưỡng mật không hề né tránh kẻ thù mà chủ động tiến lên và tấn công bằng sức mạnh và lòng dũng cảm. Bên cạnh rắn, chúng còn nổi tiếng với sự táo bạo. Chúng tấn công tổ ong, điều mà hầu hết các loài động vật khác đều tránh né. Vô tư với hàng trăm vết cắn, lưỡng mật sẵn sàng phá hủy tổ ong, ăn sáp và mật ong bên trong, thậm chí bắt cả ong chúa. Lớp da dày giúp chúng chống chọi với cơn thịnh nộ của ong, và sự bền bỉ không bao giờ dừng lại cho đến khi đạt được mục tiêu. Dũng cảm, kiên cường và không ngừng nghỉ, rắn mật đã trở thành biểu tượng sống động cho lòng dũng cảm của thiên nhiên. Trong một thế giới mà những loài mạnh nhất thường là những loài to lớn nhất, độc nhất hoặc nhanh nhất, rắn mật chứng minh rằng lòng dũng cảm và sự kiên trì là những gì giúp một sinh vật đứng vững trước nguy hiểm, dù là đối mặt với một con rắn mamba đen hay một đàn ong hàng ngàn con. Bình minh vừa đến trên hòn đảo nhỏ giữa Ấn Độ Dương. Cát vẫn còn lành, nhưng không khí đặc quánh đến mức có thể cắt bằng dao. Bên dưới lớp cát ẩm ướt, những sinh vật nhỏ bé đang chờ đợi khoảnh khắc quyết định số phận của chúng. Một cái đầu nhỏ xíu nhô ra từ một con thằn lằn biển non mới sinh. Đôi chân của nó vẫn còn vụng về, nhưng bản năng sinh tồn đã thôi thúc nó hành động ngay lập tức. Không cha mẹ, không nhà cửa, chỉ có một mình cậu và một con đường duy nhất chạy ra biển. Nhưng trên bãi cát rải rác đá sỏi và rong rêu,
một đàn rắn đang chờ đợi cậu. Chúng ẩn núp trong những khe đá cuộn tròn dưới những tán cây khô, im lặng như roi da. Nhưng ngay khi con thằn lằn bắt đầu di chuyển, chúng cũng bắt đầu di chuyển. Từng con một, những con rắn lướt trên cát như những mũi tên sống, chiếc lưỡi chẻ đôi đánh hơi con mồi. Một số con không may bị mắc kẹt và bị quấn chặt trong những vòng xoắn chắc chắn của rắn. Nhưng những con còn lại, mặc dù da bị rách và vảy bị xé toạc, vẫn cố gắng ra đến biển. Một cơn sóng cuốn chúng đi, mang theo bất kỳ cơ hội sống sót nào. Đối với những con thằn lằn biển mới sinh, những khoảnh khắc đầu tiên của cuộc đời là một cuộc đấu tranh sinh tử, trong đó sự sống còn được quyết định chỉ trong vài hơi thở. Thảo nguyên trải dài đến tận chân trời, và những dãy núi đá cằn cỗi cùng sa mạc khô cằn. Trong khung cảnh khắc nghiệt này, sự sống và cái chết chỉ cách nhau một hơi thở. Nhưng nơi này cũng là lãnh địa của những loài săn mồi kiêu hãnh. Sư tử, báo, linh cẩu luôn rình rập chờ cơ hội ra đòn kết liễu. Trong thế giới đó, khỉ đầu chó nổi bật như những chiến binh ồn ào và hung hãn, sống theo bầy đàn lớn trải dài khắp nhiều vùng đất. Mỗi bước đi của chúng đều là một thử thách, và mỗi cuộc chạm trán đều có thể biến thành một trận chiến tàn khốc. Ở châu Phi, sự sống còn không bao giờ là điều chắc chắn. Mỗi khoảnh khắc đều có thể bùng nổ thành một cuộc đấu tranh sinh tử, nơi những kẻ bất cẩn phải trả giá bằng mạng sống của mình. Mặt trời dần lên cao, ánh sáng tràn ngập thảo nguyên khô cằn. Những chú khỉ đầu chó bắt đầu hành trình hàng ngày của mình. Một cuộc săn tìm thức ăn kéo dài hàng giờ. Chúng len lỏi qua những bụi cây gai góc, treo cây và đào bới trong cát để tìm trái cây chín, côn trùng hoặc bất cứ thứ gì có thể nhét vào bụng. Ngay cả khi may mắn, một tổ trứng chim hay một con thằn lằn nhỏ cũng không thể thoát khỏi nành vuốt của chúng. Khỉ đầu chó là loài ăn tạp bậc thầy. Khả năng ăn mọi thứ đã giúp chúng sinh tồn trong những môi trường khắc nghiệt nhất ở châu Phi. Từ thảo nguyên mênh mông đến những sườn núi đá cằn cỗi. Một con trưởng thành có thể nặng tới 30-40 kg với thân hình rắn chắc như thép và nanh, dài hơn cả những con sói cùng kích thước. Dưới ánh nắng mặt trời, khuôn mặt đen đúa và đôi mắt ranh mãnh của chúng tỏa sáng với vẻ kiêu ngạo không thể nhầm lẫn. Xã hội của chúng cũng khắc nghiệt như môi trường xung quanh.
những đàn lên đến 100 cá thể, luôn bị một con đực thống trị với sức mạnh và sự hung hăng. Con cái chăm sóc con non nhưng cũng phải chịu sự thống trị của những con mạnh hơn. Vào mùa giao phối, những trận chiến dữ dội giữa những con đực thường nổ ra. Con thua cuộc bị buộc phải rút lui, nhưng lại ngai vàng cho con chiến thắng. Tiếng gầm vang vọng giữa sự hối hả. Hai con đực trưởng thành đối mặt nhau, cơ bắp cuồn cuộn, nanh sáng rực dưới ánh nắng giữa trưa. Chúng lao vào nhau. Những con cái ôm chặt con non, lùi sâu vào vòng tròn bên ngoài, ánh mắt tràn ngập nỗi sợ hãi và sự cam chịu. Cuộc phô diễn sức mạnh kéo dài cho đến khi một con chịu thua, bỏ chạy với tiếng hú mừng chiến thắng. Sự hung dữ đó không chỉ là cuộc chiến giành vị trí. Đó là cuộc chiến để truyền máu. Và đối với những con cái trong đàn, chiến thắng của kẻ mạnh đồng nghĩa với việc bị buộc phải khuất phục, bởi con đực đầu đàn luôn có quyền sinh sản độc quyền. Ở đây, quy luật tàn khốc của tự nhiên được bộc lộ rõ ràng nhất. Sức mạnh quyết định tất cả và sự sống còn của cả đàn phụ thuộc vào kẻ thống trị. Và cũng chính bản tính hung dữ đó đã khiến loài khỉ đầu chó không ngần ngại đối đầu với bất kỳ loài nào. Chúng sẵn sàng thách thức linh cẩu, sư tử và thậm chí dám tấn công để cướp mồi. Cả đàn khỉ đầu chó có thể trở thành một đội quân hung dữ, sẵn sàng tấn công bất cứ kẻ nào dám xâm lược. Vậy, liệu có ai đủ mạnh để ngăn cản chúng không? Câu trả lời là có. Thiên nhiên luôn ẩn chứa những cuộc chiến khốc liệt, nơi kẻ mạnh mới có quyền tồn tại. Rắn độc với nọc chết người, hay chim săn mồi với móng vuốt thép mỗi loài, đều là biểu tượng của sự thích nghi và sức mạnh. Cuộc chiến giữa chúng không chỉ cho thấy sự tàn nhẫn, mà còn phản ánh sự cân bằng mong manh của tự nhiên. Mỗi khoảnh khắc sinh tử đều là minh chứng cho quy luật khắc nghiệt kẻ mạnh sống sót, kẻ yếu bị đào thải. Hãy tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi để khám phá thêm nhiều bí ẩn hấp dẫn trong thế giới hoang dã.